làm điều tốt nhưng mình lại làm điều xấu. Inilah ciri-ciri orang yang perlu dilayani pemulihan. So this is the characteristic of the people that need restoration ministry. Và đây là cái bản chất của những người mà cần phục hồi, sự phục hồi. Sudah Kristen, tapi ingin berbuat baik, tahu-tahu yang dilakukan yang jahat. Yeah, you already become a Christian, but you want to do the good. Eventually, you do the evil. Mình đã trở thành cơ đốc nhân, muốn làm điều tốt nhưng mà cuối cùng thì lại làm điều xấu. Pernah nggak kita melihat orang-orang seperti itu? Have you ever seen those people? Mình đã bao giờ chứng kiến thấy một con người như vậy chưa? Muốn làm điều tốt nhưng cuối cùng làm điều xấu. Pernah? Oke, itu ciri-ciri yang pertama. Banyak. Banyak. Yeah. Oh ya, banyak. Itu ciri-ciri yang pertama. Ada nggak di sini? Is there any here? Trong hai phòng anh chị em có ai không? Nggak, jangan bilang, jangan ngaku. Nanti ditulis aja ya. It's okay, you don't need to confess to me just right now. Ciri-ciri yang kedua. Okay, the second character. Là cái đặc điểm thứ hai. Adanya suara yang berbisik untuk mendorong melakukan kejahatan. There is a voice that guide you to do the evil. Có một tiếng nói mà dẫn mình đến làm điều dữ, điều ác. Ya, inilah yang sering terjadi bagi orang-orang yang melakukan kejahatan. So this is what happens when people often do the evil. They will hear the voice that told them to do the evil. Và với những người mà thường xuyên làm điều ác tấn công. Orang yang ofensif itu suka menyerang, memfitnah, berkata-kata Like to kasar. attack, like to betray, to speak harshly. Là That is offensive people. cái hồn của mình nó vào thể tấn công đấy, là vì chửi bới hay là cãi lộn, đánh nhau thì thể tấn công. Orang yang defensif ini orang yang minder, tertutup. So the defensive people is like inferior, low esteem, and introvert. Menyendiri. Yeah. Like to be alone. Và This is defensive people. đối với những người mà có cái phần hồn mà phòng thủ nhiều hơn thì là trầm cảm. All these things affected to our spiritual. Và cả hai cái thì nó đều ảnh hưởng đến cả cái phần linh của mình. Jadi kesehatan tubuh dan kesehatan jiwa itu sangat berpengaruh dengan kesehatan roh kita. So the health of our body and soul affected the spirit. Và sức khỏe của phần xác và phần hồn ảnh hưởng đến sức khỏe của phần linh. Maka orang demikian sulit mengasihi Tuhan. And those people are having a hard time to love God. Và đối với những người đó, Difficult. thì họ gặp khó khăn, rất nhiều khó khăn để họ có thể bày tỏ tình yêu của mình với Chúa. Merasa doanya tidak didengar. And they always feel like God didn't listen their prayer. Họ luôn cảm thấy là Chúa không nghe lời cầu nguyện của họ. Merasa tidak diampuni dosanya oleh Tuhan. They feel that they are not being forgiven by God. Họ cảm thấy là Chúa không tha thứ cho họ. Merasa persembahannya ditolak. They feel that their offering is being rejected. Họ cảm thấy là cái của lễ mà dâng lên bị Chúa từ chối. Coba lihat the screen. Can you see in the screen? Đấy, anh chị em mình có thấy cái màn hình không ạ? Adakah di antara Anda yang Yeah. Adakah di antara Anda yang seperti ini? How many of you feel like this? Anh chị em mình cảm thấy như này. Selalu jatuh dalam dosa yang sama. Always fall into the same sin? Luôn luôn vật vã với một cái tội y hệt như vậy. Merasa musuhnya terlalu berat. Yeah, you feel that the enemy is too big. Mình cảm thấy là kẻ thù mình quá lớn. Adakah di sini yang sering mendengar bisikan-bisikan untuk berbuat kejahatan? Is there any one of you that hear the evil? Hay là có ai mà có con quỷ lúc nào cũng thích cầm vào tay mình không? Adakah di sini yang jiwanya merana, sering marah, uring-uringan, gampang tersinggung? Yeah. How many of you easily getting angry and mad and easily offended by people? Có anh chị em nào trong chúng ta mà nhìn giống cái này không? Kenali, itu adalah ciri-ciri orang yang perlu dipulihkan. So you have to know those are the characteristic of the people that need to be restored. Yeah. How the evil spirit can enter and control the believers. Làm thế nào mà cơ đốc nhân rồi mà những cái linh tà linh xấu vẫn có thể xâm nhập vào và mình được?
kita harus terus waspada. So this third point have to make us to be watchful. Cái điều thứ ba này nhắc cho chúng ta phải cảnh giác. Karena iblis selalu mencari celah buat kita untuk masuk dan menguasai orang Kristen. Because the devil always try to see the gap so that he can enter and control the believers. Tại vì ma quỷ luôn luôn tìm cái lỗ hổng để có thể xâm nhập vào và kiểm soát cơ đốc nhân Thánh. Apakah Daniel hafal Yohanes 10 ayat 10? Do you memorize John 10 verse 10? Anh chị em mình có học thuộc răng 10 câu 10 không ạ? Amin, bisa diucapkan? Can you say Yohanes 10 ayat 10. John 10 verse 10? Ai học thuộc mình thử răng 10 câu 10. Mencuri datang hanya untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. The thief comes to destroy. Là kẻ trộm đến để Tapi Tuhan Yesus datang untuk memberi kita hidup dan hidup dalam segala kelimpahan. But just right now, mình cũng biết xuống ạ. Sau John nhất 18 verse 8. Kisah tentang Raja Saul. Is this a story about the Saul? David, about David. Oh, about Saul. Tentang Saul. Yeah. Ya. 1 Samuel. Kisah tentang Saul. The story about King Saul. Sau nhất là 18 câu 8 là câu chuyện về vua Saul. Ketika Saul melihat Daud menang dalam peperangan, maka Saul hatinya membenci Daud. When Saul see David win the war, Saul hate David. Khi mà Saul nhìn thấy người ta hát ca ngợi David, Saul nghe David lắm. Sebab dikatakan Saul sanggup membunuh beribu-ribu musuh. Because they say Saul can kill thousands of enemies. Dạ, anh sẽ nhớ ạ, Saul giết thằng Na, còn David giết thằng Ba. Tapi Daud dikatakan sanggup membunuh ratusan ribu musuh. But David can defeat 100,000 enemies. Cái câu đó nó khiến cho Saul rất là ghen tị. Saat Saul mendengar puji-pujian terhadap Daud, maka Saul hatinya sakit. When Saul is Ya, Saul ketika mendengar ya sakit hati. yeah. So when Saul hear that people praising David, Saul become hurt in his heart. Dạ, và khi Saul nghe cái điều này thì Saul cảm thấy bị tổn thương. Người ta tán thèm David. Ada perasaan iri hati dalam hati Saul dan itu merupakan topos untuk celah. Yeah. Saul is jealous to David, and it become a gap for the devil to come in. Và Saul ghen tị với David và cái đó là cái lỗ hổng mà ma quỷ đã dùng để xâm nhập vào cuộc đời Saul. Jadi soal luka batin ini gudang. So for the inner one, I have many. Nên là trong lòng tôi có rất nhiều sự tổn thương. Asih Mohyo sama dengan kamu. Same like you. Tôi sẽ nói cái này mình tính là mình dịch ra là không nhận Nah, luka batin, luka dalam hati merupakan topos celah yang bisa dimanfaatkan oleh iblis. So the inner one is like a gap that can be used by the devil. Và cái sự tổn thương bên trong lòng mình này nó là một cái lỗ hổng mà ma quỷ dùng được. Luka batin ini bisa terjadi di masa yang lalu. And the inner wound can happen in the past. Và cái vết thương này có thể xảy ra trong quá khứ. Bisa terjadi sejak kita dalam kandungan. It also can happen when we are still in the mother's womb. Nhiều khi nó xảy ra lúc mà mình còn đang trong bụng mẹ mình. Mungkin mama kita tidak menyukai kita hadir di rahimnya. Maybe our mother rejected us from the womb. Và nhiều khi từ lúc trong bụng mẹ mình cũng đã từ chối mình rồi. Atau orang tua kita menginginkan jenis kelamin yang Or berbeda. maybe our parents want a different. Và hoặc là nhiều khi cha mẹ mình muốn có con trai mà lại có chiều con gái, muốn con gái có chiều con gái như vậy. Mungkin waktu orang tua kita mengandung kita, orang tua kita mengalami kebangkrutan atau kemiskinan. Yeah, or maybe when we are in the mother's womb, they are bankrupt and they are poor. Yeah, they are in the poverty. Hoặc là trong lúc mà mình đang ở trong bụng mẹ mình thì cha mẹ mình vỡ nợ và sản gì đấy.
Mungkin ada upaya-upaya menggugurkan kandungan waktu kita ada dalam kandungan. And maybe they want to abort us. Bởi nhiều lý do như vậy mà họ muốn phá thai. Mungkin kita tidak tahu karena kita ada dalam kandungan. Maybe we don't know because we are in the womb. Và chúng ta làm sao mà biết được lúc đó mình đã sinh ra đâu. Tapi ciri-ciri dari luka batin tadi nampak. But the characteristic, we can feel that. Nhưng mà nhiều khi là như vậy là mình muốn làm điều tốt nhưng mình lại làm điều xấu. Inilah ciri-ciri orang yang perlu dilayani pemulihan. So this is the characteristic of the people that need restoration ministry. Và đây là cái bản chất của những người mà cần phục hồi, sự phục hồi. Sudah Kristen, tapi ingin berbuat baik, tahu-tahu yang dilakukan yang jahat. Yeah, you already become a Christian, but you want to do the good. Eventually, you do the evil. Mình đã trở thành giáo nhân, muốn làm điều tốt nhưng mà cuối cùng thì lại làm điều xấu. Pernah nggak kita melihat orang-orang seperti itu? Have you ever seen those people? Mình đã bao giờ chứng kiến thấy một con người như vậy chưa? Muốn làm điều tốt nhưng cuối cùng làm điều xấu. Pernah? Oke, itu ciri-ciri yang pertama. Banyak. Banyak. Yeah. Oh, ya, banyak. Itu ciri-ciri yang pertama. Ada nggak di sini? Is there any here? Trong em một anh chị em có ai một như vậy? Jangan bilang, jangan ngaku. Nanti ditulis aja ya. It's okay, you don't need to confess to me, just write down. Ciri-ciri yang kedua. Okay, the second character. Là cái đặc điểm thứ hai. Adanya suara yang berbisik untuk mendorong melakukan kejahatan. There is a voice that guide you to do the evil. Có một tiếng nói mà dẫn mình đến làm điều dữ, điều ác. Ya, inilah yang sering terjadi bagi orang-orang yang melakukan kejahatan. So this is what happened when people often do the evil. They will hear the voice that told them to do the evil. Và với những người mà thường xuyên làm điều ác